Hai đứa nhà chơi để chút đặt việc không?
Được chưa? Rồi 2, 3. Happy birthday to you. Rồi, giơ tay, giơ tay. May thổi đi. Rồi, từ từ, may hay ướt một điều ướt đi. Chưa kịp ướt. Rồi. Cắt cái dây bên hông nữa. Tôi có cái miếng băng keo ở đây. Cắt cái dây bên hông này. Từ từ cái. Mày được hết rồi, mày được hết rồi. Em cùi từng lớp, em cùi hết rồi đâu nữa. Đây được dán đổ luôn đó. Nha, nhìn. Rồi gì nha. Cắt cái dây bên hông nữa. Tôi có cái miếng băng keo ở đây. Cái dây bên hông này. Từ từ cái. Ê, hai đứa kia. Su cây bỏ ra. Đó. Bạn sẽ cắt hết rồi, mày được hết rồi. Mở từng lớp nha. Em cùi hết rồi. Đẹp chưa? Phải dán đổ đâu luôn. Nha, nhìn. Đi cầm đi. Cô đi từ từ.